Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị tác phẩm Cà phê cùng Tony của tác giả Tony buổi sáng. Xin mời quý vị cùng nghe chương chính, chuyện Tony đi công tác ngoại quốc. Chuyện lâu rồi, cách đây cả chục năm, lúc Tony mới mở công ty phân bón Phượng Tím. Một buổi sáng nọ, khi ánh bình minh vừa ló dạng và những tia nắng đầu tiên của một ngày mới xỏ xiên vào căn phòng Tony đang ngủ, làm anh ấy bừng giấc. Anh ấy đã dậy rồi, nhưng hai chân vẫn gác lên tường và vẫn chưa muốn ngồi dậy. Trong đầu suy nghĩ là nên ăn sáng trước hay quánh răng trước rồi mới ăn sáng. Suy nghĩ mãi cả tiếng đồng hồ vẫn chưa xong việc hệ trọng này, thì nghe tiếng lạo xạo bước chân của hai cậu nhân viên vào làm. Lúc đó còn thuê nhà, phía trước làm văn phòng làm việc, phía sau Tony ở trọ. Tony nghe ngóng thử chúng nó nói gì. Một thằng bảo, chắc ổng còn ngủ nướng chưa dậy. Thằng kia nói, chắc đi ăn sáng rồi, chứ đâu thấy đôi dép đâu. À, mà sao em thấy sếp mấy công ty khác hay đi nước ngoài công tác, mà sếp mình mấy tháng nay kể từ lúc em vào làm tới giờ chả thấy đi đâu. Thằng kia phụ họa, sao lạ quá nhỉ, chả thấy đi đâu, hay là ổng không có tiền. Thằng kia cãi, ổng là sếp mà sao không có tiền mày. Mình nằm nghe hai thằng nhân viên nói qua nói lại mà lòng buồn vô hạn. Rồi tao sẽ cho chúng mày biết tay. Nhưng giờ thì đi đâu? Đi đâu bây giờ? Quyển hộ chiếu còn mới cáu cạnh nhưng sắp hết hạn. Chỉ có đi tập huấn ở Ấn Độ đúng một lần cách đây cũng 4-5 năm gì đó. Mà tiền đâu mà đi? Mà không đi thì bọn nhân viên nó khinh ra mặt. Cứ chầm dầm cái mặt ở công ty mãi hắc ám chúng nó. Không được lên mạng chơi game hay chat với thỏ ngọc mắt nâu hay đọc tin nhảm nhí. Cuối cùng Tony cũng book được một tour du lịch đi ngoại quốc. Đi chơi chứ chả có công sự gì, nhưng giả bộ nói đi công tác. Tin đồn Tony đi công tác ngoại quốc làm trộn rộn cả công ty. Hai đứa nhân viên làm gì cũng khoe, gọi điện thoại phất phới với khách hàng. Anh ơi, chị ơi, fast hợp đồng lại liền cho bên em ký đi, chứ không là ảnh đi ngoại quốc, không ai ký à nha. Trên bảng treo tường, tụi nó ghi chi chít lịch làm việc, nhưng cũng chỉ có mỗi một nội dung là ngày tháng Tony đi công tác ngoại quốc. Ngày Tony đi, bọn nó náo loạn cả lên. Đứa thì mang đến áo len, áo ấm, khăn quấn cổ. Đứa thì đem theo thuốc ỉa chảy, đau bụng, nói cho anh coi chừng anh ăn đồ Tây hỏng quen. Chột ruột ỉa chảy chết à. Tony đi có 3 ngày, nhưng tụi nó chuỳnh bay, tức chuẩn bị đang kể tự nhiên muốn chêm tiếng tàu vô khoe với mọi người, biết mình biết nhiều ngoại ngữ. Đến 3 cái vali nặng trịch, mở ra mới thấy ôi thôi đủ quần áo tắm các thể loại, cho tắm bể, cho tắm hồ bơi nước ngọt, nước mặn, lướt sóng, lướt bè, rồi thời trang thu đông, xuân hè, công sở, dạ hội, dồn cả 3 cái vali lặt lè, một ngày một thể loại. Tony đòi đi taxi mà tụi nó hẻm cho. Hai đứa lao ra nói để em chở anh đi bằng xe máy cho đỡ tốn tiền. Công ty mới mở mà anh. Đi một đoạn thấy tụi nó vun vút hướng Nguyễn Văn Trỗi. Tony bảo tụi mày chở tao đi đâu đấy? Bọn nó nói lên thẳng sân bay luôn đi anh. Tụi em sẽ vẫy vẫy anh giống tiễn Việt kiều vậy đó. Rồi anh xoa đầu dặn dò tụi em ở nhà mạnh khỏe, chăm chỉ. Rồi anh gửi đô la Mỹ và dầu gió xanh về cho tụi em. Tụi em sẽ đứng ngoài nhìn vô miết. Khi nào anh lên cầu thang để ra máy bay thì thôi. Tony nói, mấy đứa ngừng lại đi, anh đi Campuchia mà, nên chở anh lên khu đề thám để bắt xe buýt qua bển. Hai đứa đồng thanh á lên một tiếng, và một trong hai đứa bất tỉnh nhân sự. Thằng này bị tiền sử máu loãng, khiến mọi người xúm lại giật lưng quần, giật tóc mai, một hồi nó mới tỉnh lại.
Câu nó nói đầu tiên sau khi nó tỉnh dậy là: Tony à, sao anh làm tụi em hụt hẫng vậy? Miss Broken Rice. Sáng nay, Tony đi ăn cơm tấm, sườn nướng, phết mỡ hành và bì. Ngon quá, vừa ăn vừa quẹt mỏ, chợt nhớ đến chuyện tấm cám ngày xưa. Chuyện xảy ra ở trường làng. Cô giáo ra đề hãy phân tích sự nết na hiền diệu của cô Tấm và sự độc ác của mẹ con cám. Tony đã viết như sau: Thật ra em thấy đề bài này ngược lại mới đúng. Hiếu thảo là cô Cám, còn độc ác vô văn hóa mới là con Tấm. Cám ngây thơ, hành động bộc phát duy nhất của Cám là ăn trộm tép mà thôi. Sau cú lừa ngoạn mục đi tắm để đầu chị khỏi lắm, cái Cám trút hết giỏ tép mang về. Đấy là một hành động ăn cắp vặt mà tuổi thơ nhiều người đều đã trải qua. Em và bạn bè cũng vài lần ăn trộm xoài nhà hàng xóm mà. Cũng chính hành động này mà chị Tấm mới có cơ hội gặp được ông Bụt. Các lần sau, Cám chỉ hành động theo lời mẹ mà thôi. Mẹ bảo gì thì Cám làm nấy. Đó là sự hiếu thảo đáng trân trọng. Riêng Tấm thì quá mít ướt, đụng đến đâu là khóc đến đó. Ông Bụt cũng rành dữ quá, hễ thấy con Tấm khóc là hiện ra cho hết cái này tới cái kia. Các câu nói của Tấm như giặt mà không sạch tao vạch mặt ra, hay kẻo cà kẻo kiệt mày tranh chồng chị khoét mắt cho, không thể nào thốt ra từ miệng của một người hiền diệu được. Tấm nói chuyện giống như giang hồ. Còn hành động sai người rót nước sôi cho con Cám chết nhăn răng và sau đó là một hành động phi nhân tính là cắt đầu làm mắm, thể hiện sự độc ác đến ghê gớm của cô này, vậy mà nói là hiền diệu. Đọc xong đến đây, cô giáo té xỉu, còn hiệu trưởng kêu Tony lên đuổi học. Ngày 27 tháng 5 năm 2013, Chairman, người ngồi trên ghế. Hôm qua, Tony có nhận được một hồ sơ xin việc. Trong hồ sơ ghi rõ kinh nghiệm làm việc là từ đến, chủ tịch hội đồng quản trị, rồi từ đến làm chủ tịch hội đồng quản trị. Tức ra trường, đến lúc nộp đơn xin việc vào công ty mình, anh ấy chỉ có một chức là chủ tịch hội đồng quản trị. Tò mò nên hôm nay cũng mời lên phỏng vấn thử. Bước vào phòng là một cậu ốm tông teo với cặp kính cận muốn đánh sập cái mũi. Tony hỏi thế với kinh nghiệm làm việc trước kia: bạn có thể đóng góp được gì cho hãng của tôi? Anh ta lúng túng nói là em cũng không biết anh à. Nhưng anh nhận em vô đi, việc gì em cũng làm, từ đánh máy cho đến thu tiền, đến rửa xe, đi mua đồ ăn xế cho các anh chị trong công ty. Tony hỏi, chứ các công ty trước đây thế nào? Anh ta nói phá sản hết rồi, vì anh ta có một bà chị, cứ vài tháng lại nghĩ ra một ngành nghề, lại thành lập công ty và bắt anh ta làm chủ tịch hội đồng quản trị. Rồi làm không được nên đóng cửa, rồi lại mở cái mới. Hết công ty trách nhiệm hữu hạn Ngọc Dầu, đến trách nhiệm hữu hạn Thanh Nga, đến cổ phần Hoàng Hôn, đến trách nhiệm hữu hạn một thành viên Triều Tiến biết, công ty cổ phần Mây Lang Thang. Lần này thì em quyết tâm rồi anh à. Anh ta quả quyết, em muốn đi làm, em không làm chủ tịch hội đồng quản trị nữa đâu. Chị ấy có chửi em cũng mặc. Đoạn anh ta òa khóc nức nở, đôi vai gầy rung bần bật trong làn gió mát rượi tỏa ra từ chiếc máy lạnh 12 triệu mình mới mua hôm bữa. Chợt rùng mình cũng vì lạnh, sao chức danh cao sang đến chairman mà không ai chịu làm vậy ta? Thấy mấy bữa nay báo chí xà lách cải ngọt cải bẹ xanh đều loan tin là một hot boy vừa lên làm chủ tịch hội đồng quản trị của một ngân hàng. Đọc vào thấy toàn mổ xẻ nhan sắc, bằng cấp quốc tế và gia phả hơn là thành tựu của anh ấy. Sáng mai cũng không bất ngờ khi đọc các tin giật tít trên báo như chủ tịch hội đồng quản trị tập đoàn A xinh tươi diện váy ngắn xuống phố, hay hot girl chủ tịch hội quản trị tập đoàn B, tôi và Tèo Đô La chỉ là bạn.
PS, đại ý của bài này là khoe cái máy lạnh mới mua giá 12 triệu. Ngày 28 tháng 5 năm 2013, lòng tin còn một chút. Tôi kể người nghe chuyện Mỹ Châu, trái tim lầm chỗ đặt lên đầu, nỏ thần vô ý trao tay giặc, nên nổi cơ đồ đắm biển sâu. Cuối cùng thì An Dương Vương rút gươm chém Mỹ Châu, cô con gái yêu của mình, khi thần Kim Quy kết tội giặc ở ngay sau lưng nhà vua đó. Sự thơ ngây cả tin của nàng để đến mất nước nhà tan là một bài học đau lòng về niềm tin trong tình yêu, niềm tin giữa con người và con người. Nàng trả giá bằng cái chết, tuy thương tâm nhưng không bất ngờ. Lịch sử thì quy kết tội nàng, nhưng chính An Dương Vương cũng là đồng phạm. Nếu ông không nuôi ông tay áo, chính ông cũng tin Trọng Thủy, nhưng ai mà biết được chữ ngờ. Cuộc sống là vậy, that's life. Báo chí bây giờ nhiều tin tức rất ghê rợn, vượt qua trí tưởng tượng của rất nhiều người. Hiệu trưởng mua dâm nữ sinh, thầy giáo hiếp dâm học sinh tiểu học, con giết cha, chồng giết vợ. Nhiều lúc tự hỏi không biết cái gì đang xảy ra ngoài xã hội hỗn loạn kia. Ngày xưa đâu có thế, hay ngày xưa vẫn có thế nhưng mình không biết. Nhìn một người nhiều lúc không biết còn có đáng tin nữa không, bên trong họ đang âm mưu gì với vỏ bọc trong sáng lịch lãm thế kia. Nhưng con người không thể không tin nhau, không tin thì làm sao có thể sống làm việc. Của tin còn một chút này, dẫu biết thế nhưng lòng vẫn buồn man mác. Cuộc sống là vậy, c'est la vie. Một quan hệ mới được thiết lập, một niềm vui, một hy vọng. Ngày qua ngày, đến một lúc nào đó, sự hy vọng bị dập tắt, thành sự thất vọng, sự phản bội và sụp đổ. Con người đã không vượt qua được sự cám dỗ của danh vọng, tiền bạc, đã bán đứng người khác. Ánh mắt vẫn ngơ ngác, nàng Mỹ Châu không tin đó là sự thật, vẫn rắc lông ngỗng trên đường, và con đường đưa đến biển cả, máu nàng hòa trong sóng biển. Ngàn năm nhắc hoài một trái tim thơ ngây, một cơ đồ chìm đắm, một tình yêu trái ngang, một lòng tin bị bội ước. Cuộc sống là vậy, Senhuzi Senzander. Dẫu biết rằng rồi sẽ có sự ăn năn, nhân rồi quả, Trọng Thủy gieo mình xuống giếng, kết thúc cuộc đời, trả giá cho sự bội bạc. Người đời không giận anh, nghĩa tử là nghĩa tận, chết là hết. Dù lúc sống họ có lầm lỗi thế nào, trái tim người Việt bao dung là thế, nên mới giữ vững giang sơn sau bao lần ngoại xâm. Nếu người Việt cũng chứa trái tim hận thù như kiểu quân tử trả thù 10 năm chưa muộn, thì mãi mãi sẽ chẳng đến đâu. Máu cứ trả bằng máu, tiếp nối mất mát và đau thương. Thôi thì hãy khép lòng mình lại nhẹ nhàng. Và ngoài kia nắng vẫn lên, gió thổi nhẹ trên đường, một ngày mới. Ngày 29 tháng 5 năm 2013, buffet với cái Hằng. Khoảng năm 96-97 gì đó, em Trương Thúy Hằng, bạn Hạt cùng lớp, có rủ Tony đi ăn buffet ở một khách sạn sang trọng ở Sài Gòn. Bạn ấy có được 2 cái phiếu mời, chắc là ai cho. Lúc đó khách sạn này còn gọi là Sài Gòn Prince, giờ đổi tên thành Duston thì phải, nằm ở đường Nguyễn Họ, ở Sài Gòn thời mới mở cửa. New World là sang trọng nhất, với câu cửa miệng là đi ăn ở New World. Mấy bà nội trợ đọc là New World. Sau đó thì Caravan rồi Sài Gòn Prince, nên Tony hăm hở lắm. Buổi trưa đó đã phải nhịn đói để buổi tối ăn cho nhiều cho đã. Đi ăn buffet, đọc là buffet theo kiểu tiếng Pháp, chứ không phải buffet theo kiểu tiếng Anh đâu nha. Là ăn thoải mái, nên phải có chiến lược bài bản, không được lãng phí và bỏ lỡ bất cứ cơ hội nào. Đang nằm ngủ trưa, nhưng vì cồn cào trong bụng quá và cũng nôn nóng nữa nên ngủ mãi không được. Khoảng 2 giờ thì đã phải dậy tắm rửa để đi ăn buffet. Tắm rửa kỳ cọ thiệt sạch, tìm bộ đồ vía đẹp nhất để mặc.
Cái quần tây màu xanh dương đậm, cái áo thun màu trắng kem đóng thùng vào, rồi mang đôi dép có quai hậu. Mỗi lần co chân lên đạp thì cái ống quần lại lên tuốt trên đầu gối, lòi mắt cá và một khúc ống quyển đầy lông và đường đầy phèn. Chân quê mà, lúc đó chưa chân thành phố như bây giờ. Đạp tới khách sạn thì cũng đâu khoảng 4 giờ chiều, gửi xe đạp ở khách sạn lớn sợ nó hỏng nhận, nên chạy qua tận trường ngân hàng gần đó để gửi rồi lội bộ qua. Thong thả rong ruổi, cố kéo dài thời gian, mãi cũng chỉ mới có 5 giờ mà trên thiếp mời 6 giờ mới át. Hai đứa bèn đứng trước khách sạn, nói chuyện trường chuyện lớp, nhưng bụng đói cồn cào, hoa mắt muốn xỉu. 6 giờ kém 15, hai đứa xuất hiện ngay trước nhà hàng. Tụi phục vụ còn trộn rộn dọn đồ vào ra, hai đứa ngó nghiêng quan sát, chút nữa mình sẽ ăn cái gì. Nó bưng tôm ra kìa, nó bưng thịt gà ra kìa, nó bưng bánh mì ra kìa. Hai đứa nhìn theo, nuốt nước bọt ừng ực. Đúng 6 giờ, hai đứa lao vào ngay, ngồi sát mép quầy dọn thức ăn. Cả nhà hàng chỉ có hai đứa vì quá sớm chưa ai vào. Ngồi xuống, lấy khăn phủ đùi, lấy 2 ly nước lọc, vì chỉ miễn phí nước lọc. Xong cái lon ton chạy ra quầy bàn thức ăn. Đầu tiên là mình ăn gỏi bưởi tôm thịt. Cha mẹ ơi, nó ngon quá. Tony quất một đĩa to. Cái Hằng nói ông ngu quá, từ từ chưa gì đã ăn gỏi, no sao ăn cái khác được. Thấy mình ngu thật, nhưng không lẽ tự nhiên đổ lại dĩa gỏi, nên ráng ăn cho xong. Chạy qua ăn thịt cừu, lấy một miếng to. Thịt cừu thì mình chưa ăn bao giờ trong đời, chỉ đi học Anh văn, cô giáo bảo lem là thịt cừu nên lấy ăn cho biết. Ăn vào trong họng thì ôi thôi, muốn ói quá. Cái mùi gì kinh khủng, nhưng không lẽ ói trong khách sạn 5 sao, lại ráng nuốt. Tony thông minh nghĩ ra cách lấy thêm cà chua ăn kèm vào sẽ át đi mùi cừu. Vật vã mãi, hai đứa cũng hết dĩa cừu nướng. Cái Hằng bảo thôi mình phải đi ăn cái gì sang trọng thôi. Tôm hùm đi. Hai đứa tới quầy tôm hùm, nhìn nhưng không chắc là có miễn phí hay phải trả thêm tiền, nên không dám lấy, cứ đứng coi. Một lúc thì Tony đánh bạo hỏi anh đầu bếp là tụi em ăn cái này có được không anh? Ổng trả lời, được, giờ làm món gì? Cái Hằng nhanh nhảu bảo nướng bơ tỏi đi, tụi em thích ăn bơ và tỏi. Một đứa 2 con tôm hùm xong thì thấy nó cũng chả ngon lành gì. Nhìn sang bên cạnh thì thấy mấy ông khách đang ăn hàu sống và cá hồi sống một cách ngon lành. Thế là hai đứa cũng ra quất cho 2 dĩa to, ăn thử cho biết. Triệu trạo và sợ hãi, lần đầu tiên mình ăn động vật chưa qua chế biến như vậy. Nhưng rồi cũng xong, hai đứa 2 dĩa hàu và cá hồi. Sau đó chuyển qua ăn bánh mì Pháp, rồi ốc hương, rồi lại bánh mì đen, rồi lại ăn tôm sú luộc. Tuyệt nhiên không đụng đến rau và cơm. Ngu gì. Đến 10 giờ thì khách về hết, chỉ còn hai đứa. 2 ly kem to là món ăn cuối cùng. Thật sự nuốt không vào nữa, nhưng cái Hằng cứ ép ăn đi chứ uổng quá ông. 2 ly kem nước ngoài này ở ngoài bán mấy chục ngàn lận đó. Thế là ráng. Cái Hằng quất được 2 muỗng, còn Tony ráng được 1/2 ly thì ớn ốc quá, phải bèn đứng lên ra về. Khi ra về, bẽn lẽn đưa 2 cái phiếu ăn miễn phí cho cô phục vụ trong sự ngỡ ngàng của cả nhà hàng. Tối đó ngủ không được, nước bọt trong cứ tiết ra hoài. Trở qua trở lại một lúc thì thấy muốn ói, nhưng phải kềm lại, ói uổng chết. Công trình ăn từ chiều đến giờ, ráng cho nó tiêu được bao nhiêu thì tiêu. Nhưng đến 2 giờ sáng thì chịu không nổi nữa, vào toilet ói sạch trơn. Cái bụng lại trống không, lúc đó mới ngủ được. Giấc ngủ của anh ấy đêm ấy không sâu, chập chờn và có nhiều tiếc nuối. Ngày 30 tháng 5 năm 2013, chuyện cô Cao và thầy hiệu trưởng. Tiếp theo, tóm tắt cốt truyện phần 1 La Mã và 2 La Mã. Cô Cao có công ty du lịch Oan Lạc,
tổ chức tour đi Nha Trang cho một trường tiểu học trên Củ Chi, thu trước 70%, còn lại 30% đi về rồi thu. Đi về, trường này nói chất lượng tour không đạt, không trả 30 triệu còn lại. Cô Cao nhờ Tony đòi nợ giùm, bị ông hiệu trưởng chửi thậm tệ. Giờ phần tiếp theo nha. Ba La Mã, cô Cao giải trình. Lúc đó Tony nói: thôi Cao à, mình kinh doanh phải có trước có sau, chứ nghe khách hàng nói vậy chắc cũng có lý do. Cốt để về mình quản trị lại doanh nghiệp. Dù ổng chửi nhưng mình xem như là một lời góp ý, là cơ hội để sửa chữa. Lúc này thì cô Cao mới phân trần là giá tour lẽ ra phải 200 triệu mới đủ các chi phí cho cả trường đi chơi như thế. Nhưng vì cạnh tranh khốc liệt quá nên cô chào giá còn phân nửa, và với số tiền ít ỏi đó, để thực hiện được tour, cô phải bóp mồm bóp miệng cắt giảm mọi chi phí có thể, thậm chí giảm số sao khách sạn ăn uống. Cô nói cái ông này lúc ký hợp đồng thì vui vẻ lắm, nên cô cũng nhân lúc vui vẻ mà lồng ghép một số cái bất lợi mà lúc sale không dám nói, như là có khi tụi em sẽ ghép chung 5 người một phòng được không thầy? Ổng lại nói vậy càng vui, đi chơi chủ yếu là thức chơi chứ ngủ nghe gì. Quay qua còn nói với mấy ông thầy khác: tao ngủ với mày, mày ngủ chung với thằng kia con kia, cười ha hả mà. Cô nói khéo là ăn uống, em sẽ rau nhiều hơn thịt cá nhé. Ổng bảo là được em, giờ thịt cá ớn quá rồi, tụi anh thích ăn rau lắm, nhất là rau sạch. Rồi cô cũng nói có đi mua sắm không để tụi em biết. Ổng bảo phải đi chứ, tụi anh dành dụm cả năm nên ra đó em cứ đưa đi mua sắm. Rồi thằng hướng dẫn nó nói tối hôm trước nó xin phép ngủ sớm để sáng mai đưa các thầy cô lãng mạn đi dọc bãi biển nhặt vỏ sò, mượn hồn hút gió. Nhưng mấy ông thầy có cả ông hiệu trưởng nữa, 12 giờ đêm còn tụ tập qua phòng nó, đem bia ra rồi ép nó uống. Nói mày say thì mai nằm nghỉ, đi đón bình minh bình miết chi, làm cái éo gì. Ông này trùm nói tục mà, nên nó mới say và ngủ quên. Cô nói đã nói như vậy rồi, xác nhận hết rồi, nhưng về biến thành nội dung khác, vì không muốn trả tiền, làm ăn thì mệt vụ đòi nợ lắm ông à. Tony ngồi giữa nghe thì thấy bên nào trình bày cũng thuyết phục, nên thôi im lặng uống hết ly cà phê rồi về văn phòng làm việc. Lúc cô Cao lấy xe máy chạy về, dáng người cao nhòng ốm nhách trên chiếc Mio màu đỏ, Tony nhìn thấy thiệt là thật tội nghiệp. Mình không biết làm gì để giúp cô ấy. Tính hồi đó hay bao đồng, thấy bạn bè mất tiền mà mình thở dài thường thượt cả buổi. 4 La Mã, cô Cao và giải pháp đòi nợ. Đâu 2 tháng sau thì cô Cao gọi mình ra quán cà phê, khoe là đã đòi được nợ ông Tuấn rồi. Mình hỏi ủa sao hay vậy, kể cho nghe. Cổ kể thì tôi lập ra một trung tâm du lịch mới, tên là Trung tâm Du lịch Rạng Đông. Tôi cử một đứa lanh lợi giỏi giang qua chào ông Tuấn tham quan sở thú cho học sinh cả trường. Tụi nó có chương trình ngoại khóa tham quan sở thú. Tôi chào giá tổng cộng 45 triệu, rẻ hơn phân nửa đối thủ. Cái bên đó đồng ý liền. Tôi trích ngay tiền lại quả commission cho ông hiệu trưởng 3 triệu. Bên đó chuyển trước cho tôi 70%, tức khoảng 30 triệu. Nhận được tiền, coi như xong nợ, tôi thanh lý hợp đồng cũ. Tôi đòi mãi không được nên mới nghĩ ra cái mưu này để lấy lại, và số tiền lấy đúng số tiền cũ, không lường gạt ai một xu. Cô Cao còn kể tôi nhận tiền xong cái muốn cho ông hiệu trưởng một bài học. Hiệu trưởng gì mà hay chửi tục quá đi, nên tôi im lặng không nói gì. Sáng hôm đó, bên trường vẫn tổ chức đi tham quan cho thầy cô và các em. Tờ mờ sáng, các em học sinh đã nô nức đeo khăn quàng, được phụ huynh chở lên trường ngồi chờ. Các thầy các cô thì nào cơm nắm trái cây nước trà đá, cũng ngồi chờ sớm từ lúc 6 giờ sáng. Đợi mãi đến 7 giờ vẫn không thấy. Các thầy phụ trách
đội mới cho các em múa hát và trò chơi sinh hoạt tập thể trong lúc chờ đợi. Hát hết bài này đến bài khác, múa hết bài này đến bài khác. Sinh hoạt chán chê mà xe vẫn chưa thấy đâu. Ông hiệu trưởng gọi vào máy di động lẫn máy bàn hoài mà tôi không thèm bắt máy. Đâu 9 giờ rưỡi tôi mới gọi lại, giả bộ hỏi ổng: chớ thầy gọi em có gì hem? Ổng nói: ủa sao xe công ty giờ vẫn chưa thấy lên, cả trường đang ngồi chờ nè. Cái tôi nói: chờ đợi chi thầy ơi, thầy cho các bạn giải tán hết đi, có trung tâm du lịch Rạng Đông nào đâu, công ty oan lạc đó, lấy lại tiền nợ cũ đi Nha Trang đó thầy. Ông hiệu trưởng mất mấy phút lắp bắp mới nói lại được, nói: cô dám, tôi sẽ kiện, sẽ thưa. Cái cô Cao nói: dạ, muốn thưa muốn kiện gì thì tùy thầy, em có cái băng ghi âm lúc thầy nhận 3 triệu nè, em cũng trình ra luôn. Nên thầy nói các bạn giải tán hết đi nha, về sớm nghỉ ngơi chứ nắng. Nói rồi tôi cúp máy, tôi cho tới bây giờ không thấy ổng gọi lại. Tony nghe xong mà người toát mồ hôi, đúng như truyện kiếm hiệp Kim Dung. Núi cao ắt có núi cao hơn, mà bạn mình tên oan lạc họ Cao, làm gì cũng cao cơ, nên ông hiệu trưởng kia thua trí là phải. Chương 10. Đề bài em hãy mô tả quang cảnh phòng chờ sân bay. Em có dịp đi Hà Nội bằng máy bay, xong thì em quay về lại thành phố, làm thủ tục xong và vào phòng chờ sân bay Nội Bài. Em vừa yên tọa, bỗng giật mình bởi tiếng của một cô gái mặc áo dài xanh đứng núp trong cánh cửa, tay cầm micro. Ladies and gentlemen, Vietnam Airlines Flight number VN114 has been delayed. Đoán là Ladies and Gentlemen, Vietnam Airlines Flight number 114 has been delayed. Một cậu trẻ ngồi bên cạnh em liền chửi thề bằng tiếng Mỹ: Fuck you man. Cậu lầm bầm nên đổi tên là Delay Airlines cho rồi. Lầm bầm xong, cậu móc điện thoại gọi điện cho người thân để thông báo. Cậu nói biết thế thì đã đi Jetstar Pacific Airlines. Em sếp cậu này thuộc nhóm rành sinh ngữ hay đang mừng cho công ty nước ngoài, vì thấy nói chuyện không có câu nào mà đầy đủ tiếng Việt. Ví dụ một câu của cậu này là: ôi giời ơi, nó lại delay rồi, nên em no need ra đón anh sớm. Khi nào có exact time, anh sẽ còn confirm lại. Mấy cô mấy cậu khác thì em thấy đang chúi mũi vào cái laptop, chắc để quánh game chat chúa hay dạo chơi trên mạng, la hét om sòm, cười nói như ở nhà riêng. Em xếp vào nhóm rành tin học. Trong một góc, các bô lão đang hãnh diện kể cho nhau nghe về con A thằng B của tôi đang làm gì ở Sài Gòn. Lâu lâu vẫn quy thóc giá vé máy bay rồi chép miệng. Em xếp vào nhóm phụ huynh có con cái nam tiến, làm ăn có chút tiền muốn báo hiếu bằng cách ép các cụ sử dụng phương tiện giao thông hiện đại cho biết. Một nhóm mấy bà mấy cô vội vã chạy vào quầy để mua sắm chè xanh, mơ, sấu, bánh đậu xanh. Mấy cô mậu dịch viên mặc áo dài hồng vây quanh tươi cười tiếp chuyện. Em xếp vào nhóm hãy chọn giá đúng. Phần lớn hành khách chìm đắm và say mê nhắn tin qua di động, lâu lâu lại cười hi hí. Với một số người Việt, điện thoại di động là báu vật. Cứ mấy phút phải móc ra coi một lần, thấy không có ai nhắn tin thì lại bỏ lại vô túi quần. Em xếp vào nhóm đam mê truyền thông. Vài ông nhìn da trắng men mét chắc Đài Loan, Trung Hoa gì đó, đang nói cười với mấy cô em xinh đẹp gốc miền Tây, nói về hở nai, xia lỏng quạng, tức là Hà Nội, Hạ Long. Mấy cô em hạnh phúc ra mặt sau chuyến trăng mật. Em xếp vào nhóm hôn nhân có yếu tố nước ngoài.
Một nhóm say mê nhìn màn hình tivi đang phát chương trình game show gì đó, thấy người chơi chạy nhảy lung tung và hai MC ra sức lùa người chơi vào cái ô cho đúng luật. Dạo này game show nhiều quá, không biết cái nào là cái nào. Kết luận, nhóm văn hóa nghe nhìn. Mấy khách du lịch ngoại quốc mắt xanh đang ngồi thành một góc. Tất cả im phăng phắc và mỗi người một cuốn sách trên tay. Để ý thấy Tây đọc sách trong sân bay, nhà ga, phòng chờ. Cứ có thời gian rỗi là họ đọc. Cảm giác bình thường, không nôn nóng mấy. Em xếp vào nhóm cộng đồng văn hóa đọc. Không thấy người Việt nào trong nhóm này. Từ lâu rồi em không thấy người Việt nào đọc sách ở chốn công cộng. Đợi lâu quá nên cậu trai rành sinh ngữ mom men tới ngồi cạnh đám khách Tây, chắc để thực tập sinh ngữ. Cậu hỏi ngay một bà Tây rất già đang run run cầm sách. Chắc bị Parkinson nhưng cũng bon chen thú vui reading. How are you for some? Đoán là where are you from? Bà Tây có vẻ bị làm phiền nhưng cũng mấp máy trả lời cho nó có văn hóa với người bản địa. Quan sát tới đây thì đã quá mệt, em bèn ngủ gục. Ngày 5 tháng 6 năm 2013, đói thì cho sạch. Ai đã từng học qua môn marketing căn bản đều biết đến Philip Kotler. Hiện ông đang dạy bên Đại học Northwestern Chicago. Năm 2007, giáo sư Kotler sang Việt Nam để giao lưu, nôm na là đi dạy cho các doanh nghiệp Việt Nam biết làm thương hiệu. Học phí cũng đâu có ít, vài trăm USD một ngày, nhưng thôi cũng ráng ăn khoai ăn cỏ để tham gia. Có cả ông Tây bà Đầm học nữa. Trong lúc cao hứng, ông có đề nghị Việt Nam tìm một thương hiệu quốc gia, ví dụ như là cái nhà bếp của thế giới, Kitchen of the World chẳng hạn. Học trò ngồi dưới xôn xao, hay quá, chưa nước nào nghĩ ra. Một Amazing Thái Lan hay một Truly Asia cũng chẳng thể sánh bằng. Rồi đây thế giới sẽ biết tay ta, muốn ăn thì lăn sang nước Việt. Nghe tới đây, Tony liền bỏ học, chạy ra ngoài reo lên Eureka, nhưng hẻm có nude. Thì ra anh ấy đã tìm ra được công thức làm giàu cho bản thân mình. Xong phần mở bài. Vô thân bài nè. Thật ra cái Tony nghĩ cũng chẳng có gì sáng tạo. Kiểu xe công nông cải tiến, Tony nghĩ Việt Nam có thể mang thương hiệu nhà tắm của thế giới, Bathroom of the World, được không? Thôi thì bố trí nhà tắm khắp nơi, từ sân bay đến bến cảng, đến cửa khẩu, nông thôn, thành thị, làng mạc, phố xá, đều có bảng hiệu, nhà tắm here, văng văng. Khách vào ra gì cũng bắt tắm. Tắm rồi mới cấp visa. Vào Việt Nam, câu đầu tiên hướng dẫn viên du lịch hỏi là mày tắm chưa? Các tour du lịch rộn ràng với các chương trình tắm trọn gói, tắm nắng rồi tắm mưa, tắm sông rồi tắm suối, tắm hồ, tắm bể, tắm khô rồi tắm bùn, tắm hồ bơi, tắm sauna, tắm khoáng, tắm cao nguyên và tắm đồng bằng, tắm miền duyên hải và tắm nơi rẻo cao, tắm trà xanh, tắm cà phê, nhà tắm, người tắm. Hòa chung không khí tắm táp đó, Tony mở thêm một công ty nữa có tên là Tắm Việt. Theo model, cái gì cũng có chữ Việt ở phía sau. Hoa hậu áo tắm trong các cuộc thi hoa hậu toàn quốc sẽ phụ trách mảng marketing. Đài truyền hình sẽ có chương trình game show ăn khách là Tắm với ngôi sao. Bữa thì mời Thanh Bạch, bữa thì mời Hồng Vân, bữa thì mời Công Lý, Quang Tèo, Lý Hùng, Lệ Thủy ngập dầu. Công ty Tắm Việt sẽ nổi lên với câu slogan hãy về mà tắm ao ta, dù trong dù đục cũng là đi tắm. Tức là đi tắm, gieo vần lục bát nên phải thành tâm. Sau đó thì cổ phần ngay, mời một vài thiên tài trong lĩnh vực đồn thổi cổ phiếu. Một ngày nghĩ ra một dự án, vẽ vời, nào lấn biển để xây nhà tắm nghỉ dưỡng, đục núi để xây hang tắm, dự án vừa thủy điện vừa tắm trên cái hồ chứa. Nhớ lưu ý kẻo kẹt chân vào tua bin máy phát điện ngang.
Trồng cao su cũng có chương trình tắm trong rừng cao su, đầu tư quốc tế để có chương trình trái phiếu ủng hộ tắm với Khmer Đỏ, tắm với voi Lào. Dân chúng mê tít mắt, mua cổ phiếu trái phiếu khí thế, và thế là Tony lại tha hồ đếm tiền trong nhà tắm. BS thông báo mới nhất, sau bao năm cầm cự, công ty tắm Việt chuẩn bị giải thể. Công ty nợ lương nhân viên cả năm rồi và năm nào cũng thưởng Tết bằng các suất tắm miễn phí. Có bữa hẻm có khách hàng nào chỉ toàn cán bộ công nhân viên tắm rửa kỳ cọ lưng cho nhau, nhưng mặt ai cũng buồn thiêu. Hôm qua nhân viên trung thành nhất cuối cùng cũng rời bỏ công ty. Thằng này lúc vào gần 80 kg, giờ chỉ còn 45 kg vì thiếu ăn. Hai gò má nó tóp lại và cái miệng dài ra thành cái mỏ. Hôm qua nó vào phòng Tony, vừa gõ cửa đã thấy cái mỏ vào trước. Tony giật mình không biết thể loại chim cò nào lạ quá bay vô đây. Nó bảo không phải chim đâu anh, em nè. Nó lại mặc cái áo vàng khè, làm mình nhìn thấy giống tụi bán pizza, hóa trang thành vịt Donald đi giao bánh. Nó khóc với Tony: giờ suốt ngày em chỉ nghĩ đến việc ăn thôi anh à, lương anh không trả, em đói bụng quá mà, suốt ngày bắt tắm cho khách coi. Em tắm không nổi, em biết đói thì phải cho sạch, nên cứ mỗi lần đói bụng em lại đi tắm. Nhưng bữa nay tay em cầm cục xà bông không nổi nè anh. Em trả lại anh mấy vé tắm miễn phí, em đi xuất khẩu lao động ở Hàn Quốc đây. Nó nói rồi quầy quả bước đi, nước mắt rơi lã chã nhưng không ướt được cái cằm vì bị cái mỏ hứng hết. Nói đến Hàn Quốc, Tony tự nhiên thèm kim chi, thèm gà đẻ thải dai nhách của nó nữa. Đẻ mấy chục đợt và đầy kháng sinh bên trong, hết đẻ được nên bị thải xuất qua Việt Nam, được công ty nhập khẩu phù phép thành gà ta thả vườn. Dai nên ai cũng thích vì có cái để nhai được lâu. Trong năm 2012 vừa qua, Việt Nam, một nước với 70% dân số làm trong lĩnh vực nông nghiệp, đã nhập từ Hàn Quốc, một nước công nghiệp phát triển với tổng kim ngạch nhập khẩu đạt 15,54 tỷ USD. Ngoài máy móc trang thiết bị hóa chất xe hơi còn có gà đông lạnh, góp phần tạo nên cơ cấu mặt hàng nhập khẩu của nước ta thêm phong phú. Ngày 6 tháng 6 năm 2013, du hạt lần 1. Kiếm một đống tiền từ chứng khoán và nhà đất. Thế là Tony đi du hạt lần 1. Còn mấy ngày nữa lên đường, tự nhiên thấy trộn rộn quá hà. Mấy bữa nay, người cứ tưởng tượng đang ở Mỹ không thôi. Sáng nay ngủ dậy, tự nhiên cảm thấy bị jet lag. Tình trạng say máy bay và do chênh lệch múi giờ. Hôm qua đi Củ Chi thăm đất xây nhà máy, cậu tài xế mở radio, ca sĩ ca bài quê hương là chùm khế ngọt. Tony ngồi nghe mà khóc rấm rứt, bứt tóc bứt tai vì nhớ Việt Nam. Tụi Singapore ngồi cùng xe, tụi nó qua Việt Nam góp vốn lòm en với Tony. Ngạc nhiên hỏi ủa sao mày khóc, nên Tony sẵn tiện dịch luôn nội dung bài hát Hometown is a bunch of sweet star Bruce. Tony giỏi quá, cái chi cũng dịch được. Tụi nó nghe xong xúc động quá và cũng thích thú nữa. Bắt ghé chợ mua trái quê hương để ăn cho biết. Tối qua ăn hết mấy trái quê hương ngọt, còn để dành trong tủ lạnh một đống quê hương chua. Sợ ăn nhiều thì bị anh Tào tháo rượt. Nói vậy chứ Tony, anh hùng nổi tiếng trong thiên hạ, tự nhiên đi rượt đuổi mấy đứa ỉa chảy làm chi. Sang quê Kỳ lần này, hành trang mang theo chủ yếu là cái camera cả chục chấm. Mục đích chính là đi chụp hình về khoe. Chắc tốt nghiệp xong, kiến thức sách vở đâu không thấy, chỉ thấy mang về nước mấy vali toàn album và album. Các chủ đề Tony và bạn hữu, Tony và giáo sư, Tony và thư viện, Tony và căng tin, Tony và đường phố, Tony và Itsy, Tony và y cà rốt đều được bọc giấy kính cẩn thận, ghi rõ thời gian, địa điểm chụp để không có đứa nào cãi được là dùng Photoshop. Chỉ sợ tụi nó không tin. Đó là điều căng thẳng nhất trong suốt thời gian du học của Tony.
còn phải mang theo tiền nữa chớ. Ở bên này ai xin cũng không cho, ki bo keo kiệt. Qua bên kia, mỗi lần nghe quê hương là chùm khế ngọt do Cẩm Ly ca, Tony lập tức đến Western Union thực hiện hành vi kiều hói. Biết viết sai chữ hói rồi nhưng cố tình sai cho nó ra Việt kiều, đúng là khả năng hòa nhập nhanh dễ sợ. Rồi đang search thử NASA hay Boeing ở bang nào nữa chớ. Ở bên này đi làm thêm cắt cỏ hay làm móng mệt thấy bà, về nước phải nổ. Lúc rảnh rỗi ngoài giờ lên lớp, Tony có đi làm kỹ sư lắp ráp máy bay Boeing hay làm phi hành gia NASA cho bà con sợ hãi. Ngày 7 tháng 6 năm 2013, du hạt đợt 2 ở Cam Ranh. Kinh tế cứ suy thoái hoài, chờ mãi cũng chả thấy dấu hiệu nào khả quan, chả ai làm ra tiền lúc này cả, giờ thì phải làm răng. Có 32 cái làm hoài. Suy nghĩ mấy đêm, Tony quyết đi du hạt trở lại. Tony cứ nhức đầu là thay đồ đi du hạt. Năm nào cũng đăng ký một trường, từ trường Đại học Thanh Hoa đến Harvard, đều bon chen xin vô cho được. Rồi hạt nửa chừng thì bỏ, không hạt nữa vì phải về nước bán phân. Nghe mình trình bày lý do nghỉ học, Tony nói lý do là yêu môi trường và sự trong lành của quả đất, rằng phân là một phần của sự sống của màu xanh trên hành tinh này. Nghe xong, thầy cô lẫn đồng môn đều òa khóc nức nở, lật đật làm farewell party, rồi hát vang bài, tiễn bạn lên đường trong nước mắt. Kể từ đợt du học lần 1, mấy năm nay gián đoạn bởi ở nhà lo trùng tu ngoại quan. Example nhổ tóc bạc, kéo căng da mặt, xóa dấu chân chim, hút mụn bọc tắm trắng, tẩy lông vĩnh viễn bọc răng sứ. Ngoại quan giờ khá rồi nên đi du hạt tiếp đợt 2, dự kiến kéo dài đến năm 2015 để lấy bằng về khè mấy người trong xóm. Thật ra thời khủng hoảng, hạt là một cách trú bão hay nhất, vừa có kiến thức, vừa ngoại ngữ, vừa có mạng lưới quan hệ quốc tế. Qua khủng hoảng lại về làm ăn, mà học cái gì và trường nào đây? Bèn search top 10 trường đại học tốt nhất thế giới, in ra bỏ trong rổ và ngồi lựa. Harvard không ta, thôi lạnh lắm, không hạt ở khu vực lạnh lẽo này nữa đâu. Hay Stanford, nghe chữ Ford không thấy hay, nghe giống xe hơi quá. Oxford cũng vậy, nghe cứ thế nào. Hay Cambridge, mình phát âm là Cambridge. Hồi nhỏ đến giờ không ai sửa. Hôm bữa mình nói mình học tiếng Anh giáo trình Cambridge, bị một giáo sư người UK nói mày khùng. Bèn mở Google Image ra coi cơ ngơi trường thế nào. Trường này được nè, vì mình cũng thích chèo thuyền. Mình sẽ ghi rõ trong đơn nhập học là lý do chọn học là row row your boat gently down the stream cho nó dễ thương. Ai đang đọc cái này thì cũng nên đi du học cho rồi. Nếu bạn có chút tiền và có chút iốt, hãy du học. Không có tiền như Tony thì gửi thư qua các trường xin học bổng, gửi 10 lá thì cũng được một cái đúng chính tả. Tây nó đọc nó hiểu thì nó cho liền. Cứ nói Việt Nam dân tộc vừa thoát khỏi chiến tranh, đáng thương nhất thế giới, thì ai đọc mà không mũi lòng. Ở trong nước cũng chẳng làm được gì, khởi nghiệp thì cũng tiêu, tìm việc tốt thì không có, mở báo lá cải ra đọc toàn các tin tiêu cực có dấu sắc như té, móc, chích, quánh, cướp, hiếp, giết, ói, cắn, đốt. Nếu đang kinh doanh không thành công mới bị đuổi việc, đừng lo, hãy sang Mỹ hay Anh du học. Vì vậy, nào ta cùng đi du học, không đi Mỹ thì đi Úc, Anh, Liên Xô, Trung Quốc đều được hết. Nếu không du học thì du lịch, du mục, du canh, du cư, du côn, du đảng, miễn có du là được. Nói vậy thôi chứ ai không đi cũng được, ở Việt Nam cũng được. Ở Việt Nam vui hơn nhiều, ăn ốc và hột vịt lộn cực ngon. Bên kia làm gì có mấy món ốc xào me, chem chép nướng mỡ hành, ốc gạo luộc. Đi hạt làm gì? Hạt đã đời về nước cũng vậy hà, hạt cho lắm về cũng thất nghiệp. Vả lại lúc nhỏ hẻm đi thì thui, giờ luống tuổi rồi, đi du hạt mệt lém.
hạt nhức đầu thấy mẹ. Ngày 8 tháng 6 năm 2013, đời cua đời cấy. Khi còn học ở SBS, có lần giáo sư đặt câu hỏi, theo bạn doanh nhân là ai? Rất nhiều quan niệm khác nhau được đưa ra vì lớp hạt là một hợp chủng quốc, đến từ nhiều nền văn hóa. Sau đó thì thầy mới đưa ra quan niệm của thầy, cũng như của các giáo sư trong trường, thành một quan điểm hay còn gọi là trường phái Harvard về doanh nhân. Nôm na là doanh nhân là người lãnh đạo, có thể làm chủ hay không phải làm chủ, nhưng phải là lãnh đạo doanh nghiệp hay tổ chức có lợi nhuận. Mục tiêu là lợi nhuận, nhưng doanh nghiệp phải lèo lái làm sao để không xung đột với đạo đức xã hội. Doanh nhân phải giải quyết sao cho sự phát triển của doanh nghiệp của mình không gây phương hại đến môi trường thiên nhiên. Doanh nhân phải làm từ thiện xuất phát từ tâm của mình, từ tình đồng loại, chứ không phải vì nhu cầu marketing. Và cuối cùng là doanh nhân phải biết chia sẻ với thế hệ sau về cả tiền bạc lẫn vốn sống, kiến thức nhằm tạo ra một thế hệ doanh nhân mới khi mình chết đi. Các quan niệm tuy có khác đi chút ít, song vẫn tụ trung các ý trên thành một chuẩn thế giới. Nói chung là diễn giải từ tiếng Anh qua tiếng Việt. Tony nói thấy nó không có trơn tru gì hết. Và lúc đó mình cũng hoảng hồn, thấy mắc cỡ. Vì mình mang tiếng là doanh nhân đã lâu. Ngày 13 tháng 10 nào cũng tổ chức ăn uống hát hò, tặng bằng khen treo đầy nhà. Nhưng mình đã làm được gì? Chẳng làm được gì cho cộng đồng và chẳng chia sẻ với ai một cách tự nguyện. Bạn bè hỏi, ở Việt Nam doanh nhân là thế nào? Tony thật sự lúng túng và nói ở Việt Nam muốn làm doanh nhân không có tiêu chuẩn hay ai cấp phép, nên tụi tao thường phải đăng ký vào câu lạc bộ doanh nhân là xong. Đó là tiêu chuẩn Việt Nam. Thế là ngồi suy nghĩ lại, thế giới người ta quan niệm doanh nhân nó khác mình. Vậy nước mình chắc không có ai, hay có mà mình chưa biết. 15 năm đi làm, gặp N người gọi là doanh nhân, mình thấy không ai thỏa hết các điều kiện của chuẩn thế giới như thế cả. Có người thì làm giàu một cách nhanh chóng nhờ lấy tài nguyên thiên nhiên, chặn dòng chảy của các con sông làm thủy điện, xả nước thải ra sông, mặc cá tôm chết sạch. Có người làm giàu bằng bóc lột sức lao động của đồng loại mình một cách quá đáng, ép quần quật bán sức lao động cho họ, nhưng tới lúc lãnh lương thì kỳ kèo o ép, hẹn tới hẹn lui mới trả. Có người đoạt giải anh hùng từ thiện, quán quân từ thiện, nhưng lưu loa lên cho cả thiên hạ biết, ghi rõ tên mình hay doanh nghiệp mình lên phong bì, chỉ cho vài triệu đồng, nhưng phải bắt những thân phận đáng thương kia phải khóc, phải cười, phải cảm ơn xỉu lên ngất xuống để quay lên tivi, chụp hình lên báo. Có người có con đường làm giàu bí hiểm, không ai biết làm sao họ giàu vì họ không muốn chia sẻ. Vì cái khôn của người Trung Quốc dạy ta là cho bạc cho vàng, không ai trỏ đàn đi buôn. Bao nhiêu tỷ phú thế giới lúc họ chia gia tài chỉ để lại cho con vài đồng gọi là, còn tất cả đều đưa vào quỹ từ thiện. Trong khi bên ta thì ngược lại, nhà nhà thường thường bậc trung, có 2 đứa con thì ông bà cha mẹ cũng cày gần chết, để có 2 cái nhà cho chúng nó làm của. Còn doanh nhân ta thì làm quần quật, o ép đối tác từng đồng, kỳ kèo với người làm từng xu, để con cháu mua siêu xe, đốt tiền nấu trứng như công tử Bạc Liêu một thời. Thương con hay không thương? Tụi Tây nói vậy là không thương, vì như vậy là làm cho nó hỏng. Lúc thảo luận, mình có ngồi chung nhóm với 2 bạn Trung Quốc, thấy các bạn nói là bên Trung Quốc vẫn có khái niệm không ai giàu ba họ, tức giàu cho lắm 3 thế hệ thì cũng hết. Nhưng ở phương Tây, họ giàu đến cả chục thế hệ. Cụ thể trong nhóm vẫn có một anh người Ý là thế hệ thứ 5 của một tập đoàn sản xuất các sản phẩm cà chua. Mình chợt nhớ lại hình ảnh cậu con của ba Huy, công tử Bạc Liêu lẫy lừng những năm 1930, 1940 với cả 100.000 hecta đất ruộng lúa và ruộng muối, với chiếc máy bay và sân bay tư nhân đầu tiên. Thế nhưng thằng con sau này chạy xe ôm, sau này nhà nước phát hiện ra
nên cho về làm bảo vệ khách sạn Công Tử Bạc Liêu. Du khách đến tham quan, ông vẫn dắt khách chỉ trỏ đây là phòng ngủ của ba tôi, đây là chỗ đá gà của tôi, đây là chỗ tôi chỉ nào con gà con vịt nào là giai nhân sẽ bẻ cổ ngay lập tức để luộc tôi ăn. Đây là giường nóng, đây là giường lạnh, từ hội đồng trạch đến Ba Huy giàu có vậy, mà tới thế hệ thứ ba thì phải chạy xe ôm. Ủa sao kỳ vậy? Tụi Trung Quốc nói bên tao cũng vậy, vậy Âu Á có gì khác biệt? Cái Tony với hai người bạn Trung Quốc đi tìm hiểu tiếp, vô thư viện search tài liệu đọc, rồi phỏng vấn bao nhiêu là người, cuối cùng cũng tạm rút ra được nguyên nhân trong một cổ thư Trung Quốc thế kỷ 15. Họ cũng làm thống kê trong cả mấy ngàn năm lịch sử Trung Quốc và châu Á, nên nhóm tạm tin và dùng làm cơ sở nghiên cứu tiếp. Cuốn sách nói về sức mạnh của sự chia sẻ, The Power of Giving. Một người sinh ra để thành đạt, có 1 phần tài, 2 phần đức và 7 phần phúc. Nôm na cái phúc này gọi là cái may mắn, phúc phần của gia đình tổ tiên để lại, sinh ra có phúc, nó đẹp đẽ khôi ngôi lành lặn, nói 1 hiểu 10, cái đó sẽ quyết định 70% sự thành đạt. Vấn đề là con người mình không biết cái phúc của mình bao nhiêu, nên con người muốn thành đạt phải tích đức, tức tăng tỷ lệ trong cái zoom 20% đó, phải luyện tài để đạt cái mass trong cái zoom 10%. Có ví dụ ông Trương ở Hàng Châu, một nhà buôn nổi tiếng thời đời Đường. Số phận của ông là thương gia nên thang đo sự thành công là số tiền có được. Phúc của ông là được 100.000 lượng vàng, đó là tới điểm cực đại của đồ thị sự nghiệp của ông. Tức ông nếu chỉ có 50 lượng thì công việc cứ vẫn phát đạt, vì đồ thị vẫn còn đi lên. Nhưng khi ông có 100.000 lượng rồi mà vẫn cứ tích lũy tiếp thì sự nghiệp sẽ bắt đầu đi xuống. Rủi ro, xui xẻo, rồi bệnh đau, đủ thứ chuyện cho nó mất dần, rồi xuống con số 0. Đó là thế hệ thứ ba của ông sẽ phải gánh chịu. Nên người phương Tây họ nắm bắt cái này sớm. Họ đưa ra giải pháp, đó là bí mật của nhà giàu phương Tây. Họ chỉ nuôi con, nuôi cháu đến 18 tuổi, rồi muốn học nữa thì đi vay của chính phủ hay của gia đình, có hợp đồng luật sư đàng hoàng. Xong ra trường, tụi này cũng cày quần quật như bao nhiêu người khác để trả nợ. Sau một thời gian dài mới vô công ty của gia đình làm, rồi leo dần lên như người ngoài vậy, nên tụi nó quý trọng đồng tiền. Các tỷ phú phương Tây vì không biết cực đại của cuộc đời mình là bao nhiêu, nên họ chủ động bỏ bớt. Khi đến con số 99.000 lượng, họ cho đi 90 lượng vào quỹ từ thiện, chỉ còn 9.000. Số phận của họ lại được tiếp tục 91.000 lượng nữa, nên làm ăn cứ lại phát đạt. Cứ như thế, tới đời con đời cháu cứ phát đạt hoài. Chưa kể khi cho đi, sức mạnh của sự chia sẻ nó lại làm cho cực đại của họ cao hơn. Mức cực đại lần sau sẽ là 150.000 lượng, chứ không phải là 100.000 lượng nữa. Đọc xong thở dài, hiểu, thôi thì đời cua máy, đời cấy đào. Thôi giờ lo cho tụi nhỏ thế hệ Tony Junior hưởng một chương trình giáo dục thật tốt. Rồi thôi, không để lại một xu cho nó. Rồi nó muốn làm gì thì làm, muốn siêu xe biệt thự gì thì tự nó làm lấy. Mình, mảnh đất bé xinh ở một góc đồi Đà Lạt, cất cái nhà nho nhỏ ẩn trong rừng thông, bình yên, sáng pha ấm trà cầu đất, xong đạp xe đi dạy hạt, truyền cho thế hệ sau những cái mình đã biết. Chiều tưới cây tưới hoa trong vườn, viết thơ viết văn đọc sách, đối ẩm với bạn hiền, chờ trăng lên và gió ngàn vi vút qua đồi thông trước mặt. Không biết có làm được không nữa, thấy cũng khó, nhưng thôi ráng. Chương 10 của tác phẩm Cà phê cùng Tony xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới mỗi ngày. Xin chào.